Xin chào các bạn, nhưng biết là không có nhiều bạn thích xem video về review sách artbook lắm đâu. Do đó nếu các bạn đang xem video này tức là các bạn đã ít nhiều cùng quan tâm đến hai quyển sách mà Dương sắp giới thiệu ngày hôm nay. Đối với các bạn lần đầu đến với kênh của Dương thì kênh YouTube của Dương thường chia sẻ các cái nội dung về những chuyến tham quan triển lãm nghệ thuật và những cái review của Dương và những quyển sách artbook mà mình đang có. Trong video này thì cũng là lần đầu tiên mà Dương sẽ thực hiện review hai quyển sách artbook cùng một lúc. Do đó là video này nó sẽ hơi dài, các bạn có thể chia làm nhiều lần để xem. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi. Review sách lần này chắc chắn các bạn sẽ rất là thích nếu như các bạn cũng giống như Dương là fan của họa sĩ Takashi Murakami. Còn đối với các bạn hoàn toàn chưa biết gì về Takashi Murakami thì mời các bạn xem nhanh qua đây. Hiện nay trên tay của Dương đang là hai quyển artbook có tên hơi dài ha. Quyển màu xanh này thì có tên là Stepping on the Tail of a Rainbow, là bước lên phần chân của cầu vồng. Và quyển màu hồng này thì có tên là Unfamiliar People, The Swelling of a Monster Ego. Tạm dịch là những gương mặt không thân thuộc và sự sưng vù lên, sự sưng tấy lên của những cái bản ngã quái vật. Dịch vậy chưa hay, cho Dương dịch lại nha, là những người không thân thuộc và khối u của những bản ngã đã trở thành quái vật. Cái quyển Stepping on the Tail of a Rainbow này thì được xuất bản năm 2022 và nó là catalog của một cái triển lãm cùng tên. Triển lãm Stepping on the Tail of a Rainbow thì diễn ra từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2022 tại The Broad và tại Cleveland Museum of Art. Trong khi đó, quyển Unfamiliar People này thì là catalog của triển lãm cùng tên, được diễn ra vào tháng 6 2023 tại Asian Art Museum San Francisco. Mình có thể gợi ý các bạn chú ý cái sự tương quan về thời điểm ra mắt hai quyển sách này so với cái thời điểm diễn ra đại dịch Covid-19 ha. Thì để một cái triển lãm diễn ra thì chắc chắn người ta cũng cần một cái khoảng thời gian nhất định trước đó để sản xuất ra tác phẩm và cũng như để chuẩn bị cho cái triển lãm. Hai quyển sách này thì Dương đã mua trên Amazon và đã nhờ một người bạn đem về từ Mỹ. Xin cảm ơn bạn Gary Thắng Nguyễn, cảm ơn bạn yêu. Khi mà Dương lựa sách ở trên Amazon á, thì Dương chọn hai cuốn này chỉ với những lý do rất là đơn giản, là bởi vì Dương thấy cái hình bìa nó cũng thú vị, rồi cái thời điểm ra mắt sách á, thì cũng khác nhau và cũng đâu đó là sau đại dịch Covid, rồi chủ đề thì hoàn toàn có vẻ là hoàn toàn khác nhau. Và cuối cùng là Dương nghĩ mình mua hai cuốn về thì chắc là mình cũng làm được tới 2 tập vlog review sách. Và thực tế là khi mà Dương xem kỹ nội dung của hai cuốn này, Dương nhận ra là có một số tác phẩm trùng lắp giữa hai cuốn, cũng như là Dương cảm nhận được một số cái nội dung có cái điểm chung giữa nội dung của hai triển lãm của hai cuốn sách này. Thực tế là cái thời điểm mà ra mắt sách thì cách nhau một năm nó cũng không phải là quá xa. Thì đối với một cái cuộc đời của một họa sĩ thì nhìn chung đây vẫn là cùng một cái giai đoạn sáng tác của ổng thôi. Hai cái quyển sách này thì là catalog của hai triển lãm khác nhau, mà mỗi triển lãm thì họ sẽ có một cái ý đồ tổ chức riêng, kể một cái câu chuyện riêng theo cách của họ. Do đó là mỗi quyển sách tất nhiên là sẽ có cách biên tập riêng. Tuy nhiên khi mà Dương phát hiện ra là nhờ mình tình cờ mình mua hai cái cuốn này cùng một lúc, xem cùng một lúc, mà mình có được hai cái góc nhìn khác nhau về cùng một cái giai đoạn sáng tác của một họa sĩ. Chính vì vậy mà Dương mới đánh liều làm review hai quyển sách này cùng một lúc. Như thường lệ, bây giờ sẽ là phần flip through. Dương sẽ lật nhanh qua nội dung bên trong của quyển sách cho các bạn ngó sơ qua nha. Và đối với bạn nào quan tâm đến nội dung sâu hơn bên trong của quyển sách thì các bạn có thể xem phần tiếp theo của video này.
Khi mà đi vào so sánh hai quyển sách này thì Dương muốn bắt đầu với tên của quyển sách ha, bởi vì đó cũng chính là tên của các tác phẩm chính bên trong mỗi quyển. Stepping on the Tail of a Rainbow, bước lên chân cầu vồng, thì nghe cái tên là thấy tả cảnh rồi ha. Bước chân vào cầu vồng như là bước chân vào một thế giới khác, một thế giới huyền ảo gì đó. Và tail hay là chân cầu vồng thực ra cũng là một thứ mà chưa bao giờ có ai xác định được nó nằm ở đâu, chưa ai đến được đó, chưa ai nhận diện được nó chính xác như thế nào. Do đó là cái tên Stepping on the Tail of Rainbow cũng cho thấy giống như là bước vào một cái nơi vô định, không ai biết trước được điều gì sẽ xảy ra ở đó. Và thực ra tên đầy đủ của tác phẩm chính trong quyển sách này là In the Land of the Dead, Stepping on the Tail of a Rainbow, tạm dịch là trong vùng đất của những người đã khuất, bước lên chân cầu vồng. Quyển tiếp theo là Unfamiliar People, Swirl of Monsterized Human Ego, những gương mặt không, những con người không thân thuộc, sự sưng tấy lên của những bản ngã con người đã bị quái vật hóa. Thì nghe cái tên có vẻ hơi tiêu cực và đang nói về tâm tính, về bản ngã, về đặc trưng gì đó của con người ha. Mình để ý tác giả đặt tên là Unfamiliar chứ không phải là stranger ha, tức là những cái người này có thể là đã từng familiar, đã từng quen thuộc, nhưng mà bây giờ là unfamiliar, không còn quen thuộc nữa, chứ không phải là hoàn toàn là người xa lạ như là stranger. Và tất nhiên đó cũng là tên của tác phẩm chính được in ngay trên bìa sách. Và để các bạn hiểu sâu hơn về nội dung của hai quyển sách thì Dương xin phép nói về tác phẩm chính của mỗi quyển sách này ha. In the Land of the Dead, Stepping on the Tail of a Rainbow, ở vùng đất của những người đã khuất, bước vào chân của cầu vồng. Đây là một tác phẩm hoành tráng của Murakami, kích thước của nó ngang là 25m và cao là 3m. Chất liệu của tác phẩm là sơn acrylic ở trên canvas. Tác phẩm này được Murakami hoàn thành năm 2014. Thì mình để ý là năm 2013 là một năm mà Nhật Bản chịu rất nhiều thiên tai, như là cơn bão nhiệt đới Wifa, đợt sóng nhiệt lớn, lũ và sạt lở thì vào tháng 7, động đất lớn ở Fukushima vào tháng 10. Trước đó thì cũng tại Fukushima vào năm 2011 thì đã xảy ra thảm họa hạt nhân cũng do động đất và bão gây ra. Thật nhìn qua thì chúng ta thấy bức tranh này vẽ ra một cái đại cảnh rộng lớn. Trong tranh thì mình thấy có rất nhiều các nhân vật mang tính thần thoại, chính xác hơn là thần thoại Trung Hoa. Bên cạnh đó thì trong tranh vẫn có những hình ảnh và nét vẽ rất riêng của Murakami. Nổi bật nhất là hình ảnh mấy cái đầu lâu này nè. Những nhân vật thần thoại trong tranh này thì là các vị La Hán trong Phật giáo và các vị thần tiên trong đạo giáo. Thời xưa thì những vị này có ý nghĩa tượng trưng cho những cái sức mạnh to lớn ở trong thiên nhiên. Có khi là để bảo vệ loài người, cũng có khi là để mang đến những cái thiên tai để cho loài người phải khiếp sợ. Cái hình ảnh mà cái đầu lâu nằm ở giữa và hai bên có mặt trăng và mặt trời cho thấy là có thể vùng đất đã được mô tả ở đây là một cái không gian nằm giữa cõi âm và cõi dương. Ngoài ra thì ta cũng thấy ở đây là có một làn sóng lớn khổng lồ đang cuốn đi. Đây cũng là hình tượng tượng trưng cho thiên tai với sức tàn phá khủng khiếp. Nói đến con sóng lớn và lại nói về đề tài thiên tai ở trong tranh của Nhật Bản thì chắc các bạn cũng có thể liên tưởng đến bức tranh The Great Wave of Kanagawa, con sóng lớn ở Kanagawa bởi họa sĩ Hokusai. Như vậy đến đây thì ta thấy bức tranh này có thể là đang mô tả những cái suy nghĩ của tác giả trước một cái thế giới đang chịu những thiên tai khủng khiếp. Và những lúc mà khó khăn như vậy thì con người một lần nữa lại cảm thấy mình rất là bé nhỏ trước thiên nhiên, và một lần nữa loài người lại trông chờ vào những cái thế lực vô hình to lớn để mà mong tìm được một cái sự che chở nào đó. Thì hình ảnh con sóng lớn đang cuốn đi nó cũng mang ý nghĩa là khi mà thiên tai đã đi qua rồi thì tạo ra được những cái cảnh tượng mới, những thế giới mới. Đây cũng chính là cái điểm dẫn dắt các cái tác phẩm ở trong cái triển lãm Stepping on the Tail of a Rainbow. Từ những cái tranh vẽ quen thuộc của Murakami đến những cái tác phẩm mang tính đương đại hơn như các cái tác phẩm điêu khắc và các cái tác phẩm kỹ thuật số. Việc đem ra triển lãm tác phẩm Stepping on the Tail of Rainbow này vào giữa năm 2022 khi mà đại dịch Covid-19 đã lắng xuống thì cũng là dịp để những cái người mà xem tranh nhìn lại cái sự thay đổi của thế giới sau một trận thiên tai. Unfamiliar People, The Swelling of the Monsterized Human Ego.
Nếu như mà Stepping on the Tail of a Rainbow vẽ ra một cái đại cảnh thì Unfamiliar People lại tập trung vào những cái nhân vật cụ thể trong một cái bức tranh có cái tầm nhìn nhỏ hơn. Tác phẩm này thì có kích thước tổng chiều ngang khoảng 3m1 và cao khoảng 2m4, gồm 3 tấm ghép lại. Chất liệu cũng là acrylic on canvas. Ấn tượng ban đầu ở đây ta thấy là có 4 nhân vật chính và cũng dễ có cảm giác là đây giống như một cái gia đình, cũng như rất là nhiều gia đình khác trên thế giới này. Có một người đàn ông là ba, một người phụ nữ là mẹ và có 2 đứa nhỏ là con. Tuy nhiên những cái nhân vật được diễn họa với những nét vẽ miêu tả quái vật như là khuôn mặt dị dạng, hàm răng sắc nhọn, có nhiều con mắt. Đặc biệt là cái nhân vật cái ông này có vẻ như là có nhiều gương mặt, nhiều cá tính. Thì trong đó có một cái đầu bự nhất là có hình thù quái vật đè lên trên cái đầu có nét giống người nhất. Trong tổng thể bức tranh này thì ta thấy là ngoài 4 nhân vật chính ra, bên dưới còn có những cái nhân vật có tỷ lệ nhỏ hơn rất là nhiều. Cũng có những cái đường nét quái dị nhưng mà thật ra là ít nét hung dữ hơn, ít những cái hàm răng sắc nhọn hơn so với 4 nhân vật chính. Cái điểm này thì ngoài việc là sự tương phản và tỷ lệ là một cái đặc điểm ở trong phong cách super flat của Takashi Murakami, nó cũng cho thấy sự tương phản giữa những cái tôi của 4 nhân vật chính so với số đông còn lại. Những cái điểm vừa rồi Dương nói là một cái nội dung mà cuốn sách muốn truyền tải, đó là trong thời đại internet với các nền tảng mạng xã hội ngày càng phát triển hiện nay thì có nhiều cái cá tính, nhiều cái bản ngã phát triển lớn hơn so với số đông. Đặc biệt là trong thời gian đại dịch Covid-19 diễn ra, giãn cách xã hội thì phần nào khiến cho những bản ngã online này họ phát triển lớn mạnh tới mức mà dị hình dị dạng. Nét vẽ của Takashi Murakami thì mô tả những nhân vật này vừa dễ thương, tươi tắn để chiếm tình cảm của số đông quần chúng, thì cũng là một kiểu pop art mà, và vừa có cái nét đáng sợ và khó đoán của những con quái vật. Tác phẩm Unfamiliar People, những người không quen thuộc này, được thực hiện từ năm 2020 đến năm 2022 thì hoàn thành. Sau khi mà tìm hiểu về tác phẩm này thì mình thấy nó mô tả đúng về những cái hiện tượng mạng xã hội, những nhân vật kỳ lạ không biết từ đâu ra, bỗng dưng được nhiều người nhắc đến rần rần. Lúc thì phát cuồng yêu mến, lúc thì chì chiết chửi bới, và dù yêu hay dù ghét thì bỗng dưng họ cũng có được những cái quyền lực nhất định đến từ chính công chúng. Nhiều khi họ nổi tiếng, họ có quyền lực hơn chính là nhờ cái sự yêu mến lẫn chửi bới của công chúng mà. Thì đây là một cái điều rất là đáng để suy nghĩ, đúng không? Như vậy, ở góc độ là một người đã xem cùng một lúc 2 quyển sách Stepping on the Tail of a Rainbow và Unfamiliar People, thì mình nhận ra là 2 quyển sách này thực ra là miêu tả cùng một cái thế giới mới đã diễn ra sau cái đại dịch Covid-19. Cái thế giới mới đang diễn ra kể từ sau đại dịch Covid-19 mà 2 quyển sách này đang mô tả đó, thì nó nhắc nhở con người về, đầu tiên là về cái sức mạnh khủng khiếp của thiên nhiên trước cái sự tồn vong của loài người, và cũng từ cái sự nhắc nhở này, cái xu hướng, cái tâm tính ở bên trong con người đang diễn ra theo 2 hướng. Một là sẽ có một bộ phận tìm về những cái thế lực to lớn, những thế lực vô hình từ ngàn xưa, và một bộ phận khác thì lại tìm đến những cái nhân vật vừa kỳ lạ vừa thực tế. Bởi vì những cái nhân vật, những cái cá tính này thực tế ở chỗ là họ cũng mang những gương mặt như bao người, họ cũng sinh ra từ chính cái cộng đồng này như bao người, nhưng mà họ lại được trao cho những cái quyền lực và họ lại phát triển thành những cái cá tính to lớn, tự đặt mình lên những cái vị trí cao hơn cộng đồng rất là nhiều. Thì sau khi mà mình đã tìm hiểu kỹ về 2 cái tác phẩm chính của từng quyển sách, của từng cái triển lãm, thì từ đó mình đã có được cái đường dẫn để mà mình có thể hiểu tiếp tục những cái tác phẩm còn lại trong từng triển lãm, cũng như là mình hiểu là tại sao mà trong triển lãm này có những cái tác phẩm điêu khắc như vậy, có những cái tác phẩm NFT là một cái đề tài mà cũng gây tranh cãi nhiều ở trong thế giới nghệ thuật. Ra thì cái việc cho ra đời nhiều tác phẩm ở nhiều chất liệu khác nhau, thậm chí là trên nhiều nền tảng khác nhau, thì cũng là một cái chuyện bình thường đối với một họa sĩ đương đại và lớn như là Takashi Murakami. Và cái hay ở đây là khi mà xem qua hết các tác phẩm và hiểu sơ sơ cái đường dây ở trong từng cái triển lãm thì mình nhận thấy là vẫn có một cái sự thống nhất rất là rõ ràng trong tư tưởng sáng tác của Murakami. Tất cả những gì mà mình chia sẻ trong video lần này thực ra chỉ là một phần tóm tắt sơ lược ở những cái nội dung bên trong 2 quyển sách thôi. Nếu mà các bạn có dịp sưu tầm 2 quyển sách này và đọc kỹ thì các bạn sẽ còn có được nhiều cái thông tin thú vị khác về quá trình sáng tác cũng như về những cái suy nghĩ nội tâm bên trong của tác giả. Mình cũng gợi ý thêm cho các bạn là ngoài cái việc xem những cái tác phẩm được in trong sách này với độ sắc nét và độ chi tiết rất là cao, thì các bạn cũng có thể xem ở trên Instagram và YouTube của họa sĩ hay là của các cái kênh khác
Nói chung để có thể hình dung được cái sự hoành tráng của những cái tác phẩm này khi mà nằm bên trong cái không gian triển lãm của nó. Hy vọng là sau khi xem cái vlog review sách này của mình thì các bạn có được nhiều thông tin hữu ích, cũng như là sẽ tuyệt vời hơn nếu như các bạn cũng trở thành fan của họa sĩ Takashi Murakami giống như mình. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này đến đây. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.